Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc vòng nguyệt quế cực kỳ đơn giản như thế này luôn, để mình treo Giáng sinh sắp tới gần nhé. Nguyên liệu để mình sử dụng cho cái sản phẩm này đó là len miêu cotton ạ, kim móc và kim 2.5, kéo kim khâu. Về màu sắc thì các bạn có thể thay đổi tùy ý nhé. Đầu tiên để tạo cái vòng ở giữa ấy, thì các bạn sẽ dùng quấn quanh 4 cái ngón tay như thế này. Các bạn sẽ quấn tất cả là 20 lần ạ. 1 này, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cứ như vậy nhá. Sau khi quấn được 20 lần như này, mình sẽ làm cái vòng để làm vòng ở giữa ấy. Các bạn sẽ lấy mũi móc giúp mình. Mình sẽ lấy cái dây móc lên, móc một mũi đính. Sau đó thì các bạn sẽ móc mũi đơn vào cái vòng tròn này nhé. 1, 2, 3, 4. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc hết cho đến khi nào cái vòng tròn này của mình nó hết được cái vòng này. Đến đây các bạn chú ý là mình sẽ móc vòng quanh như thế này để được một cái vòng này nhá. Thì các bạn cái số mũi đơn ấy, cái số mũi đơn các bạn móc thì các bạn sẽ điều chỉnh tăng hoặc giảm để làm sao nó chia hết cho 4 nhá. Sau đó các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên ấy. Các bạn sẽ móc dây treo đầu tiên giúp mình. Thì ở đây mình sẽ móc 25 mũi bính, còn các bạn có thể thay đổi tùy ý nhé. 3, 4, 5. Cứ như thế các bạn sẽ móc tiếp cho đến khi được đủ số mũi bính mà các bạn cần. Sau đó thì mình sẽ lại một trượt vào tại cái chân đầu tiên đó. Và móc theo cái họa tiết tiếp theo là các bạn sẽ cách ra một chân móc. Nhìn nhá, mình cách một chân móc này, móc vào chân tiếp theo này, một đơn, hai kép và một đơn ạ. Một đơn này, hai kép vẫn tại chân này ạ. Và một đơn cũng vẫn tại chân đó. Sau đó thì mình sẽ cách một mũi móc một trượt sang chân móc tiếp và lặp lại họa tiết tương tự. Đó là cách một mũi móc sang chân tiếp theo, một mũi đơn, hai mũi kép và một mũi đơn cùng tại một chân móc ạ. Cách một mũi móc một trượt vào chân tiếp theo. Cứ như thế các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Đến cuối hàng thì mình sẽ móc một trượt vào cái chân trượt này. Sau đó thì các bạn sẽ giấu chỉ đi nhá. Mình sẽ giấu cái phần chỉ thừa đi ạ. Sau đó thì mình sẽ sử dụng dây. Ở đây thì cái vòng tròn của mình nó cũng to nên là mình sẽ chập 2 sợi. Hoặc các bạn có thể sử dụng cái loại sợi khác nó to sẵn, hoặc là mình dùng một sợi nếu không cần nó to nhá. Thì các bạn sẽ luồn tính từ cái vị trí chính giữa này cho đến cái vị trí giữa của cái hạt này. Mình sẽ để lại một đoạn để mình sẽ thắt trang trí ạ. Đây thì các bạn mình sẽ thắt giống như là mình thắt nút thôi. Tuy nhiên thì các bạn sẽ giữ để cho cái nút thắt của mình nó vào sát ở dưới chân nhé. Rồi mình sẽ luồn sang cái ô tiếp theo bên này.
để làm tương tự. Thì mình sẽ có một cái hạt ở giữa như thế này. Các bạn cũng sẽ lại thắt nút. Rồi luồn sang. Khi luồn thì mình nhớ cách ra một sợi nhé. Mình sẽ sang ô bên này tiếp theo. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ làm cho đến hết và quay lại cái vị trí này. Đến cuối cùng thì mình sẽ được như thế này. Thì các bạn sẽ thắt nơ để trang trí hai cái đầu ấy thôi. Chỉnh sửa lại một chút cho nó cân đối và đẹp là mình đã hoàn thiện xong cái vòng nguyệt quế này rồi ạ. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong chiếc vòng nguyệt quế này rồi nhá. Trang trí xinh xinh như thế này. Các bạn cũng có thể thay cái nơ này bằng nơ ruy băng nếu muốn. Rất là dễ ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.